Chào đạo hữu thân mến. Trong sự tĩnh lặng vô ngần của buổi sớm mai này, khi màn đêm vừa mới lụi kha và ánh bình minh bắt đầu nhuộm hồng những tảng mây nơi chân trời phía đông, tôi xin mời bạn hãy cùng tôi ngồi xuống. Hãy chọn cho mình một tư thế thoải mái nhất, có thể là ngồi xếp bằng trên một chiếc bồ đoàn, hoặc đơn giản là tựa lưng vào ghế, thả lỏng toàn bộ các cơ bắp từ đỉnh đầu xuống tận gót chân. Bạn hãy hít một hơi thật sâu, cảm nhận luồng không khí mát lành của buổi sớm đang tràn ngập trong lồng ngực, nuôi dưỡng từng tế bào, và rồi nhẹ nhàng thở ra, trút bỏ hết mọi ưu phiền, lo toan của những ngày đã cũ. Bạn biết không, mỗi khi chúng ta thức dậy và nhận ra mình vẫn còn thở, đó đã là một phép màu vĩ đại nhất của sự sống. Đức Thế Tôn đã từng dạy rằng mạng người chỉ nằm trong một hơi thở. Thở ra mà không hít vào được nữa là đã bước sang một kiếp khác. Chính vì thế, buổi sáng không chỉ là khởi đầu của một ngày làm việc, mà là khởi đầu của một đời sống mới, một cơ hội mới để chúng ta tu tập, chuyển hóa và tìm về bến đỗ của sự bình an. Nội dung hôm nay không giống với bất kỳ điều gì bạn từng nghe trước đây. Chúng ta sẽ không chỉ đi qua 10 lời dạy của Phật một cách lướt qua, mà sẽ đi sâu vào từng câu chuyện, từng điển tích, từng hơi thở của triết lý để tâm hồn bạn được gột rửa hoàn toàn. Hãy để những lời này như dòng nước suối trong trẻo len lỏi vào từng ngóc ngách của tâm thức, cuốn trôi đi những rác rưởi của tham, sân, si, để lại một khoảng không gian mênh mông, tĩnh lặng và đầy rẫy sự yêu thương. Hãy cùng tôi bắt đầu hành trình trở về với chính mình ngay bây giờ. Chương 1. Nghệ thuật buông bỏ khi đôi tay không còn nắm chặt. Lời dạy đầu tiên cũng là lời dạy quan trọng nhất để bắt đầu một ngày mới hanh thông, đó chính là sự buông bỏ. Trong tiếng Phạn, buông bỏ không có nghĩa là vứt bỏ trách nhiệm hay trốn tránh cuộc đời, mà là sự giải thoát tâm trí khỏi những sợi dây vô hình đang trói buộc chúng ta vào quá khứ và những chấp niệm sai lầm. Bạn hãy thử quan sát một cái cây già vào mùa thu. Cái cây ấy không hề nuối tiếc những chiếc lá vàng đang rơi rụng. Nó sẵn sàng để lá lìa cành, để tích lũy nhựa sống cho mùa xuân ấm áp. Con người chúng ta thì ngược lại, chúng ta cứ mãi ôm khư khư những chiếc lá úa của nỗi buồn, sự hận thù và những thất bại của ngày hôm qua, để rồi đôi vai ta trĩu nặng, không còn sức để đón nhận những mầm non của niềm vui mới. Để hiểu sâu sắc về sự buông bỏ này, tôi xin kể bạn nghe câu chuyện về hai nhà sư, một già một trẻ, đang trên đường hành hương qua những dãy núi cao và những dòng suối hiểm trở. Khi họ đi đến bờ của một con suối nước đang chảy xiết do cơn mưa lớn từ tối hôm trước, họ nhìn thấy một cô gái trẻ đang khóc vì không thể vượt qua được để về nhà chăm sóc mẹ già đang đau ốm. Vị thiền sư trẻ liếc nhìn rồi vội vàng quay đi, trong đầu lẩm bẩm về những giới luật nghiêm ngặt rằng người xuất gia không được chạm vào nữ nhân. Tâm anh ta đầy rẫy sự phán xét và sợ hãi. Trái lại, vị thiền sư già không nói một lời. Ông tiến đến, ra hiệu cho cô gái leo lên lưng mình. Ông bước từng bước vững chãi giữa dòng nước dữ, đưa cô gái sang bờ bên kia an toàn, rồi đặt cô xuống và tiếp tục bước đi trong sự tĩnh lặng. Suốt cả quãng đường dài sau đó, vị sư trẻ không thể tập trung vào bước chân của mình. Tâm trí anh ta như một bãi chiến trường với những dòng suy nghĩ hỗn loạn. Tại sao sư phụ lại làm như vậy? Tại sao ông ấy có thể phá vỡ giới luật một cách thản nhiên như thế? Liệu đức tin của ông ấy có còn nguyên vẹn? Đi được hơn 10 dặm đường, khi ánh nắng ban trưa đã bắt đầu gay gắt, vị sư trẻ không nhịn được nữa, mặt đỏ gay và giọng run rẩy hỏi rằng: "Thưa sư phụ,
con đã suy nghĩ suốt từ sáng đến giờ, tại sao người là bậc chân tu mà lại có thể cõng một cô gái trên lưng như vậy? Vị thiền sư già dừng lại, đặt chiếc gậy xuống đất, nhìn người học trò với ánh mắt bao dung và nhẹ nhàng đáp: Này con, ta đã đặt cô gái ấy lại bên bờ suối từ lâu rồi. Tại sao con vẫn còn cõng cô ấy trên lưng và mang theo đến tận bây giờ? Lời nói của người thầy như một gáo nước lạnh dội thẳng vào sự u mê của người học trò. Vị sư trẻ chợt nhận ra rằng cái giới luật mà anh ta đang cố giữ thực chất chỉ là cái vỏ bọc bên ngoài, trong khi tâm trí anh ta lại đang bị vẩn đục bởi sự phán xét và chấp niệm. Còn người thầy tuy chạm vào thân xác cô gái, nhưng tâm hồn ông hoàn toàn trong sạch. Ông thực hành lòng từ bi và buông bỏ ngay sau khi làm xong việc cần làm. Quý vị thấy đó, trong cuộc sống hàng ngày, chúng ta chính là vị sư trẻ ấy. Chúng ta cõng trên lưng những lời mắng nhiếc của cấp trên, những sự phản bội của bạn bè hay những lần vấp ngã của chính mình từ nhiều năm trước. Chúng ta mang chúng vào bàn ăn, mang chúng vào phòng ngủ và mang chúng vào cả những giấc mơ. Việc buông bỏ vào buổi sáng bắt đầu từ việc tha thứ cho chính mình. Hãy nhìn vào gương và tự nói với lòng mình rằng: tôi đã làm tốt nhất có thể trong ngày hôm qua và hôm nay tôi xứng đáng được bắt đầu lại từ đầu. Buông bỏ là khi bạn nhìn thấy một đóa hoa hồng, bạn thưởng thức hương thơm của nó mà không cố nhắc nó về làm của riêng, vì bạn biết rằng nếu ngắt nó sẽ héo tàn. Sự buông bỏ giúp tâm hồn bạn trở nên mênh mông như bầu trời, nơi mà những đám mây u ám của muộn phiền có thể bay qua nhưng không bao giờ có thể làm vẩn đục được màu xanh vĩnh cửu. Khi bạn thức dậy với tâm thế của một người lữ hành nhẹ gánh, bạn sẽ thấy con đường phía trước rộng mở hơn bao giờ hết. Mỗi bước chân của bạn sẽ in dấu sự bình an lên mặt đất, và mỗi hành động của bạn sẽ mang theo sức mạnh của sự tự do đích thực. Đó chính là lời dạy đầu tiên, là nền tảng vững chắc nhất để bạn xây dựng một ngày mới tràn đầy phước báu và sự hanh thông. Chương 2. Khẩu nghiệp đầu ngày. Lời nói nở hoa hay gai nhọn. Tiếp theo hành trình tĩnh tâm buổi sáng, chúng ta bước sang lời dạy thứ hai của Đức Thế Tôn. Đó là việc làm chủ lời nói, hay còn gọi là tu khẩu. Trong kinh điển Phật giáo, khẩu nghiệp là một trong những nghiệp nặng nhất và dễ phạm nhất, vì miệng chúng ta có thể thốt ra những lời chia rẽ, những lời độc ác hay những lời dối trá chỉ trong một tích tắc thiếu tỉnh thức. Lời nói đầu ngày giống như một hạt giống mà bạn gieo xuống mảnh đất tâm hồn của chính mình và những người xung quanh. Nếu bạn gieo xuống sự than vãn, oán trách, bạn đang tự tạo ra một hàng rào gai nhọn bao quanh cuộc đời mình. Ngược lại, nếu bạn gieo xuống những lời ái ngữ, những lời biết ơn, bạn đang mở ra một vườn hoa thơm ngát cho vận mệnh của mình. Có một câu chuyện kể về một ngôi làng nọ, nơi có một người đàn ông nổi tiếng với cái miệng vô cùng sắc sảo, nhưng lại chuyên dùng để châm chọc và mỉa mai người khác. Sáng sớm, khi vừa gặp người hàng xóm, ông ta đã chê bai bộ quần áo của họ rách rưới. Khi thấy đứa trẻ đang chơi đùa, ông ta lại mắng nó là đứa vô dụng. Ông ta tự hào rằng mình là người thẳng tính, nói thật lòng mình. Nhưng ông ta không nhận ra rằng những lời nói thật ấy đang tích tụ thành một đám mây đen che khuất hoàn toàn tiền tài và vận khí của gia đình ông. Ngôi nhà của ông lúc nào cũng lạnh lẽo, vợ con xa lánh, công việc kinh doanh thì lụm bại, vì chẳng ai muốn giao tiếp với một người đầy năng lượng tiêu cực như vậy. Một ngày nọ, một vị thiền sư đi ngang qua làng, nhìn thấy tướng diện của người đàn ông này liền thở dài. Thật đáng tiếc, một người có tài năng nhưng lại tự mình chặt đứt đường sống của mình bằng những lưỡi dao từ cửa miệng. Người đàn ông nghe thấy vậy liền nổi giận định quay ra mắng vị thiền sư, nhưng khi nhìn vào đôi mắt tĩnh lặng như nước hồ thu của ngài, ông chợt thấy run sợ và khựng lại. Vị thiền sư nhẹ nhàng bảo: nếu ông muốn thay đổi cuộc đời, hãy thực hành một bài tập nhỏ này. Trong vòng 30 ngày tới, mỗi buổi sáng khi thức dậy, điều đầu tiên ông làm là hãy tìm ra một điều tốt đẹp của người đầu tiên ông gặp và nói lời cảm ơn họ.
Nếu không thể nói được lời tốt đẹp, hãy giữ im lặng cho đến khi mặt trời lặn. Người đàn ông ban đầu thấy rất khó khăn, tâm trí ông luôn thôi thúc những lời chỉ trích. Ngày đầu tiên gặp vợ, ông định chê bữa sáng nhạt nhẽo, nhưng nhớ lời thiền sư, ông im lặng và cố tìm một điểm tốt. Rồi ông nhận ra đôi mắt vợ đã mỏi mệt vì thức khuya chăm lo cho gia đình. Ông thốt lên: "Cảm ơn bà vì đã luôn ở bên cạnh tôi." Chỉ một câu nói ấy thôi, nhưng cả ngôi nhà bỗng dưng bừng sáng. Người vợ òa khóc vì xúc động. Dần dần, người đàn ông ấy trở nên dịu dàng hơn. Những lời nói ái ngữ vào buổi sáng không chỉ chữa lành cho những người xung quanh, mà còn chữa lành cho chính tâm hồn khô héo của ông. Vận khí của ông thay đổi đến mức thần kỳ. Những khách hàng trước đây từng bỏ đi, nay lại tìm đến, không phải vì hàng hóa tốt hơn, mà vì họ cảm thấy được tôn trọng và yêu thương khi nói chuyện với ông. Quý vị thấy đó, lời nói chính là năng lượng. Khi bạn phát ra những tần số của sự biết ơn, vũ trụ sẽ hồi đáp bằng những điều tương tự. Phật dạy rằng, trong miệng con người có một cái búa, nó có thể dùng để đóng những viên gạch xây dựng nên tòa tháp hạnh phúc, nhưng cũng có thể dùng để đập nát những gì quý giá nhất mà ta có. Buổi sáng hôm nay, trước khi bạn mở miệng để nói bất cứ điều gì, hãy tự hỏi mình 3 câu hỏi. Lời nói này có thật hay không? Lời nói này có thiện hay không? Và lời nói này có cần thiết hay không? Nếu không đủ 3 yếu tố đó, hãy chọn sự im lặng thánh thiện. Sự im lặng vào buổi sáng giúp bạn tích lũy năng lượng, giúp tâm trí được lắng dịu để lắng nghe tiếng nói của lương tâm. Đừng dùng miệng để bình luận về cuộc sống của người khác, vì bạn không bao giờ biết được gánh nặng mà họ đang mang trên vai. Hãy dùng miệng để chúc phúc, để an ủi và để tán dương những điều thiện lành. Một lời nói tử tế có thể giúp một người đang tuyệt vọng tìm thấy niềm tin vào cuộc sống, và nó cũng sẽ mang lại cho bạn một phước báu vô lượng. Hãy nhớ rằng, lời nói đầu ngày chính là bản thiết kế cho số phận của cả một ngày dài. Hãy thiết kế nó bằng sự chân thành, bằng tình yêu thương và bằng sự tỉnh thức cao độ. Khi lời nói của bạn mang hương thơm của hoa sen, cuộc đời bạn sẽ tự khắc trở thành một cõi tịnh độ ngay giữa nhân gian này. Chào đạo hữu thân mến, khi ánh mặt trời đã bắt đầu lên cao, sưởi ấm vạn vật, tâm trí con người chúng ta thường bắt đầu bị cuốn vào những dòng xoáy của sự tính toán về việc làm sao để gia tăng tài sản, làm sao để giữ gìn những gì mình đang có. Đây chính là lúc chúng ta cần lắng nghe lời dạy thứ 3 của Đức Thế Tôn về bản chất thực sự của tài lộc và sự thịnh vượng bền vững. Trong cõi nhân sinh này, tiền bạc là vật chất vốn dĩ chỉ là những dòng năng lượng luân chuyển. Chúng không bao giờ đứng yên một chỗ. Phật dạy rằng, người dại thì tích trữ của cải vào kho tàng vật chất, nơi mà một mối có thể gặm nhấm, kẻ trộm có thể đào ngạch. Nhưng người khôn ngoan thì biết tích trữ tài sản vào kho tàng phước đức, nơi mà không một thế lực nào có thể lấy mất. Để thấu hiểu đạo lý này, xin mời bạn hãy cùng tôi quay ngược thời gian, trở về một vương quốc xa xưa, nơi có một vị phú ông tên là Thiện Nhân. Ông ta sở hữu vô số đất đai, nhà cửa, vàng bạc châu báu chất cao như núi, nhưng trái tim ông lại luôn sống trong sự thắt chặt và sợ hãi. Mỗi buổi sáng thức dậy, thay vì tận hưởng không khí trong lành, việc đầu tiên ông làm là chạy đến kho báu, đếm đi đếm lại những thỏi vàng và lo âu rằng một ngày nào đó mình sẽ trở nên trắng tay. Một ngày nọ, một vị ẩn sĩ với phong thái ung dung, tay cầm một chiếc bình bát rỗng không đi ngang qua dinh thự của ông. Phú ông nhìn thấy sự thản nhiên trên gương mặt vị ẩn sĩ, liền hỏi rằng tại sao ngài không có một đồng xu dính túi mà lại có thể mỉm cười thanh thản như vậy, trong khi tôi có cả kho bàng, nhưng tâm hồn lúc nào cũng như có lửa đốt. Vị ẩn sĩ nhìn vào mắt phú ông và nói rằng, thưa đại nhân, ngài đang bị những thỏi vàng ấy cai trị, chứ không phải ngài đang sở hữu chúng. Ngài hãy nhìn vào dòng sông kia, nước chảy đi để mang lại sự sống cho muôn loài, nhưng nước không bao giờ cạn, vì nguồn từ trên núi vẫn luôn đổ về. Tài sản của ngài cũng vậy, nếu ngài chỉ biết giữ lấy cho riêng mình, nó sẽ trở thành dòng nước tù động và hôi thối. Phú ông nghe xong, lòng nửa tin nửa ngờ, nhưng vì quá mệt mỏi với sự lo âu,
ông quyết định thực hành lời khuyên của vị ẩn sĩ. Sáng hôm sau, thay vì đếm vàng, ông mở cửa kho và đen gạo, vải vóc chia cho những người nghèo khổ trong vùng. Ban đầu, ông cảm thấy xót xa như bị ai cắt đi từng khúc ruột. Nhưng khi nhìn thấy những giọt nước mắt hạnh phúc của những đứa trẻ mồ côi, nhìn thấy nụ cười của những người già không nơi nương tựa, một luồng ánh sáng ấm áp chưa từng có đã len lỏi vào tim ông. Kỳ diệu thay, khi phú ông bắt đầu cho đi với tấm lòng không mong cầu, danh tiếng của ông lan xa, sự tin tưởng của mọi người dành cho ông tăng lên gấp bội. Những người cộng sự làm việc cho ông bằng cả trái tim, khách hàng tìm đến ông vì sự tử tế và trung thực. Kho tàng của ông không những không vơi đi mà lại càng ngày càng đẩy ắp một cách tự nhiên. Quý vị thấy đó, tài lộc thực sự không đến từ sự tranh đoạt hay bỏng sẻn, mà nó đến từ việc chúng ta biết tạo ra giá trị cho cuộc đời. Khi bạn thức dậy và tự hỏi mình rằng, hôm nay tôi có thể giúp ích gì cho ai? Hôm nay tôi có thể làm gì để cuộc đời này tốt đẹp hơn? Thì lúc đó bạn đang mở toang cánh cửa để thu hút vận may và tài lộc. Hãy nhớ rằng, mỗi đồng tiền bạn cho đi bằng lòng từ bi chính là một hạt giống phước hạnh mà bạn gieo vào tương lai. Đừng bao giờ sợ thiếu hụt, vì vũ trụ này vốn dĩ rất giàu có và hào phóng đối với những ai có tấm lòng rộng mở. Sự giàu sang đích thực không nằm ở số dư trong ngân hàng tài khoản, mà nằm ở khả năng bạn có thể chia sẻ bao nhiêu tình thương và sự giúp đỡ cho thế gian này. Khi tâm bạn giàu có, cuộc đời bạn sẽ tự khắc trở nên sung túc vô biên. Chúng ta tiếp tục bước sang lời dạy thứ tư của Đức Phật. Một đức tính mà nếu thiếu nó, mọi nỗ lực của chúng ta đều có thể đổ sông đổ biển trong phút chốc. Đó chính là sự kiên nhẫn, hay còn gọi là đức nhẫn nhục. Trong cuộc sống hàng ngày, nhất là vào buổi sáng, chúng ta thường bị cuốn vào sự vội vã. Chúng ta muốn mọi việc phải xảy ra theo đúng ý mình, muốn thành công phải đến tức thì. Nhưng cuộc đời vốn dĩ không phải là một con đường bằng phẳng. Nó luôn chứa đựng những khúc quanh, những chướng ngại vật bất ngờ để thử thách bản lĩnh của con người. Phật dạy rằng, trong tất cả các sức mạnh của lòng kiên nhẫn là vĩ đại nhất. Một người có thể nhẫn nhịn được những điều khó nhẫn, chịu đựng được những hoàn cảnh khó khăn mà không một lời than vãn, người đó mới thực sự là bậc đại trí. Bạn hãy tưởng tượng về một tảng đá lớn nằm giữa dòng suối. Qua hàng vạn năm, dòng nước cứ chảy mãi, va đập vào tảng đá. Nước dẫu mềm mại, nhưng tảng đá cứng cỏi kia cuối cùng cũng phải mòn đi, trở nên nhẵn nhụi và tròn trịa. Đó chính là sức mạnh của sự kiên trì. Để thực hành điều này, tôi xin kể cho bạn nghe về một người thợ rèn trẻ tuổi, tính tình vô cùng nóng nảy. Anh ta muốn trở thành người thợ giỏi nhất vùng, nhưng hễ gặp một thanh kiếm khó rèn hoặc một mẻ thép không ưng ý là anh ta lại đập phá đồ đạc, mắng chửi học trò. Một hôm, người thầy của anh ta dẫn anh ta ra một gốc cây cổ thụ và bảo: "Con hãy nhìn xem, cái cây này phải mất hàng trăm năm để vươn cao lên bầu trời. Nó phải trải qua biết bao nhiêu mùa mưa bão, bao nhiêu cái nắng cháy da cháy thịt, nhưng nó vẫn lặng lẽ cắm rễ sâu vào lòng đất. Nó không vội vã, nó chỉ kiên nhẫn lớn lên từng chút một mỗi ngày." Việc tu tập tâm tính của con cũng vậy. Nếu buổi sáng con thức dậy và gặp một sự cố trong công việc, thay vì nổi giận, hãy tập cách quan sát hơi thở. Sự giận dữ giống như một đám cháy. Nếu con thêm dầu vào lửa bằng những lời oán trách, đám cháy sẽ thiêu rụi cả ngôi nhà tâm hồn của con. Nhưng nếu con biết dùng sự kiên nhẫn như nước mát, con sẽ dập tắt được ngọn lửa ấy và giữ cho tâm trí mình luôn sáng suốt. Người thợ rèn trẻ tuổi từ đó học cách tĩnh tâm. Khi thanh kiếm chưa thành hình, anh không bỏ cuộc mà kiên trì gõ từng nhát búa với tất cả sự chú tâm. Cuối cùng, anh đã tạo ra được những báu vật để đời mà không một ai có thể sánh kịp. Quý vị thấy không, sự kiên nhẫn vào buổi sáng bắt đầu từ những việc nhỏ nhất. Kiên nhẫn khi phải chờ đợi một ai đó, kiên nhẫn khi giải thích một vấn đề cho người khác chưa hiểu, và quan trọng nhất là kiên nhẫn với chính những khiếm khuyết của bản thân mình.
Đừng bao giờ mong đợi một cuộc đời không có sóng gió. Hãy mong đợi một nội tâm đủ tĩnh lặng để đi xuyên qua bão giông. Một người biết nhẫn nhục không phải là người nhu nhược, mà là người có bản lĩnh phi thường để không cho ngoại cảnh tác động đến sự bình an bên trong. Khi bạn rèn luyện được đức tính này, bạn sẽ thấy mình trở nên bao dung hơn, tầm mắt của bạn rộng mở hơn, và mọi khó khăn dường như đều trở thành những bài học quý báu trên con đường trưởng thành. Hãy bắt đầu ngày mới bằng một ý chí sắt đá nhưng một trái tim mềm mại. Hãy để sự kiên nhẫn dẫn dắt bước chân bạn qua những gập ghềnh của cuộc đời, và bạn sẽ nhận ra rằng sau mỗi thử thách là một món quà tuyệt vời của sự giác ngộ. Sự bình tĩnh chính là vẻ đẹp cao quý nhất của một tâm hồn đã thuần phục được cái tôi kiêu ngạo để sống một cuộc đời ung dung, tự tại giữa nhân thế đầy biến động này. Chương 5. Đạo hiếu là gốc của phú quý và câu chuyện vị Phật trong nhà. Chào đạo hữu thân mến. Khi ánh nắng đã chan hòa khắp muôn nơi, chúng ta hãy cùng lắng lòng để đến với lời dạy thứ 5 của Đức Thế Tôn. Một lời dạy mà nếu ai lãng quên thì dù có tài giỏi đến đâu, giàu sang đến mức nào cũng khó lòng có được hạnh phúc thật sự. Đó chính là đạo hiếu. Phật dạy rằng hạnh hiếu là hạnh Phật, tâm hiếu là tâm Phật. Trong thế gian này, phước đức lớn nhất không phải là cúng dường nghìn vàng cho chùa chiền, mà chính là sự hiếu thuận, chăm sóc cho cha mẹ tại gia. Cha mẹ chính là hai vị Phật sống hiện thân giữa đời thường để ban phước lành cho chúng ta. Một người thức dậy vào buổi sáng mà tâm luôn hướng về đấng sinh thành với lòng biết ơn vô hạn, người đó chắc chắn sẽ nhận được sự bảo hộ của chư thiên và vạn vật. Để thấu hiểu sâu sắc đạo lý này, xin mời bạn lắng nghe câu chuyện về một người đàn ông nọ. Anh ta luôn cảm thấy đời mình lận đận, làm gì hỏng nấy, gia đình lại thường xuyên lục đục. Nghe danh một vị thiền sư có khả năng chỉ dạy cách tìm thấy Phật để cầu xin phước lành, anh ta đã bỏ lại nhà cửa, vợ con, lặn lội vượt ngàn dặm xa xôi để lên đỉnh núi cao tìm gặp. Khi gặp được thiền sư, anh ta khẩn khoản nài nỉ: "Thưa thầy, xin thầy chỉ cho con nơi nào có Phật ngự trị. Con muốn cầu xin Ngài ban cho con sự giàu sang và bình an." Vị thiền sư nhìn anh ta hồi lâu rồi ôm tồn đáp: "Con hãy quay về nhà ngay lập tức. Trên đường về, nếu con gặp ai đi chân đất, mặc áo trái ra ngoài, chạy ra đón con với niềm vui mừng khôn xiết, thì đó chính là vị Phật mà con đang tìm kiếm. Hãy quỳ xuống lạy Ngài và phụng dưỡng Ngài, mọi mong cầu của con sẽ thành hiện thực." Người đàn ông vui mừng khôn xiết, tức tốc quay trở về. Anh đi suốt ngày đêm, qua bao nhiêu làng mạc, nhưng chẳng thấy ai mặc áo trái, cũng chẳng thấy ai đi chân đất đón mình. Mãi đến đêm khuya, anh về tới cửa nhà mình và gõ cửa dồn dập. Người mẹ già ở trong nhà đang thiêu thiêu ngủ, nghe tiếng con gọi cửa, vì quá mừng rỡ và vội vã, bà chẳng kịp xỏ dép, cũng chẳng kịp nhìn lại chiếc áo đang mặc ngược. Bà lật đật chạy ra mở cửa, dang rộng vòng tay ôm lấy con mình. Trong ánh đèn lờ mờ, người đàn ông nhìn xuống chân mẹ, thấy đôi chân trần trên nền đất lạnh. Nhìn lên vai mẹ, thấy chiếc áo mặc trái. Anh bỗng sững người nhớ lại lời thiền sư. Nước mắt anh tuôn rơi như mưa. Anh hiểu rằng bấy lâu nay mình đã bỏ mặc vị Phật vĩ đại nhất đời mình để đi tìm những điều hão huyền xa xôi. Quý vị thấy đó, sự thịnh vượng của một người bắt nguồn từ cái gốc đạo đức trong gia đình. Nếu bạn thức dậy và dành một lời hỏi thăm ân cần cho cha mẹ, hay chỉ đơn giản là khởi lên một ý niệm cầu nguyện cho cha mẹ được bình an, khỏe mạnh, thì lúc đó bạn đang tưới tẩm cho cái gốc phước đức của mình. Một người bất hiếu với cha mẹ thì dù có đi lễ chùa khắp nơi, cúng dường bao nhiêu tài sản, thì cũng giống như cái cây bị mục ruỗng từ bên trong, sớm muộn gì cũng héo tàn. Hãy nhớ rằng cha mẹ là cánh cửa dẫn ta đến với thế gian này, và cũng là cánh cửa dẫn ta đến với phước báu vô tận.
Khi bạn sống tròn đạo hiếu, tâm hồn bạn sẽ luôn được bình an, và sự bình an đó chính là thỏi nam châm thu hút tài lộc và quý nhân đến với cuộc đời bạn. Đừng đợi đến khi cha mẹ không còn mới hối tiếc. Hãy hành động ngay từ buổi sáng hôm nay bằng những việc nhỏ nhặt nhất nhưng chứa đựng tình yêu thương chân thành nhất. Tiếp theo mạch tri thức tỉnh thức, chúng ta bước sang lời dạy thứ 6, một đức tính mà Đức Phật luôn đề cao hàng đầu để diệt trừ cái tôi kiêu ngạo, đó chính là sự khiêm hạ. Phật dạy rằng nước đổ về chỗ trũng, người khiêm nhường thì phước đức tự hội tụ. Trong cuộc đời, kẻ thường khoe khoang tự đắc giống như đóa hoa sớm nở tối tàn, còn người khiêm hạ giống như hạt châu vùi trong cát, dẫu kín đáo nhưng ánh sáng của nó vẫn xuyên qua mọi lớp bụi trần. Buổi sáng thức dậy, nếu ta mang theo tâm thế ta là nhất, ta biết hết rồi, ta sẽ vô tình đóng cánh cửa học hỏi và khiến những người xung quanh cảm thấy mệt mỏi khi tiếp xúc. Bạn hãy nhìn vào biển cả bao la kia. Tại sao biển lại có thể chứa đựng được hàng trăm con sông lớn nhỏ đổ về? Đó là bởi vì biển luôn nằm ở vị trí thấp hơn tất cả các dòng sông. Chính vì vị trí thấp nhất đó mà biển trở thành vĩ đại nhất, sâu thẳm nhất và giàu có nhất. Có một câu chuyện kể về một vị học giả uyên bác tìm đến gặp thiền sư để hỏi về chân lý. Nhưng khi ngồi đối diện với thiền sư, vị học giả này liên tục nói về những kiến thức mình đã học, về những bằng cấp mình đã đạt được, không để thiền sư nói một lời nào. Thiền sư lặng lẽ rót trà vào tách cho vị học giả. Nước trà đã đầy tách, nhưng ngài vẫn tiếp tục rót. Nước trà tràn ra bàn, chảy xuống cả y phục của vị học giả. Lúc này, vị học giả mới hốt hoảng kêu lên: "Thưa thiền sư, tách trà đã đầy rồi, xin ngài đừng rót nữa." Thiền sư bấy giờ mới đặt ấm trà xuống và nhẹ nhàng nói: "Tâm của ông cũng giống như cái tách trà này vậy, chứa đầy những định kiến và sự tự mãn. Nếu ông không đổ bớt nước cũ đi, làm sao tôi có thể rót thêm nước trà mới vào cho ông được?" Quý vị thân mến, sự kiêu ngạo chính là rào cản lớn nhất trên con đường thăng tiến và giác ngộ. Một người càng có nhiều thành tựu thì càng cần phải khiêm hạ, vì họ hiểu rằng những gì mình biết chỉ như một giọt nước giữa đại dương mênh mông. Thực hành sự khiêm hạ vào mỗi buổi sáng, bắt đầu bằng việc tôn trọng tất cả những người bạn gặp, từ người lao công quét rác trên đường đến người lãnh đạo trong công ty. Hãy học cách lắng nghe nhiều hơn nói, học cách nhìn ra điểm tốt của người khác để học hỏi. Khi bạn khiêm hạ, cái tôi của bạn thu nhỏ lại, nhưng tầm vóc tâm hồn bạn lại lớn lên. Bạn sẽ không còn bị tổn thương bởi những lời chê bai, cũng không bị mê hoặc bởi những lời nịnh hót. Sự khiêm hạ tạo ra một từ trường an lành, khiến ai cũng muốn gần gũi và giúp đỡ bạn. Hãy nhớ rằng, bông lúa chín là bông lúa biết cúi đầu, chỉ có những hạt lúa lép mới luôn vươn cao đầu một cách vô nghĩa. Khi bạn biết cúi mình trước cuộc đời sẽ nâng bạn lên những tầm cao mới mà bạn chưa từng mơ tới. Sự khiêm hạ chính là sức mạnh thầm lặng của những bậc đại trí, là bí mật của một cuộc sống hạnh phúc và bền vững lâu dài. Chương 7: Phép màu của lòng biết ơn và câu chuyện về người lái đò nghèo khổ bên một dòng sông lớn. Suốt mấy mươi năm cuộc đời, ngày nào tôi cũng thức dậy từ lúc mờ sáng để đưa khách sang sông. Công việc vất vả, thu nhập bấp bênh, nhưng kỳ lạ thay, trên gương mặt ông luôn rạng rỡ một nụ cười an lạc. Một vị quan lớn đi ngang qua, thấy vậy mới hỏi rằng: "Ông lão kia, ông nghèo khó như vậy, hằng ngày phải dầm mưa dãi nắng, tại sao ông lại có vẻ hạnh phúc hơn cả ta, người có quyền cao chức trọng và kẻ hầu người hạ?" Người lái đò mỉm cười, chắp tay thưa rằng: "Thưa đại nhân, đó là bởi vì mỗi sáng thức dậy, con đều dành 10 phút để thực hành lòng biết ơn. Con biết ơn đôi tay mình còn đủ sức để chèo lái, biết ơn dòng sông đã bao dung cho con mưu sinh, biết ơn mỗi vị khách đã tin tưởng bước xuống mạn thuyền của con. Con thấy mình giàu có vô cùng vì con vẫn còn hơi thở và còn có thể giúp người khác đi đến nơi họ muốn."
Quý vị thấy đó, lòng biết ơn không phụ thuộc vào những gì bạn đang có, mà phụ thuộc vào cách bạn nhìn nhận cuộc đời. Khi bạn thức dậy vào buổi sáng, hãy thử thay đổi thói quen than vãn bằng cách liệt kê 10 điều bạn cảm thấy biết ơn. Hãy biết ơn đôi mắt còn sáng để nhìn thấy người thân, biết ơn đôi chân còn vững để đi đến nơi làm việc. Thậm chí hãy biết ơn cả những khó khăn, thử thách, vì chúng là những người thầy nghiêm khắc giúp bạn trưởng thành hơn. Khi bạn sống trong lòng biết ơn, tần số rung động của bạn sẽ thay đổi. Bạn sẽ trở nên tích cực và thu hút những điều tốt đẹp đến với mình một cách tự nhiên. Lòng biết ơn giống như một nam châm khổng lồ thu hút phước báu. Một người luôn biết ơn thì tâm hồn người đó luôn tràn đầy, không còn chỗ cho sự đố kỵ hay oán trách. Hãy để mỗi hơi thở của bạn vào buổi sáng là một lời cảm ơn gửi tới vũ trụ, và bạn sẽ thấy cuộc đời mình chuyển mình một cách kỳ diệu như mùa xuân về trên những cành cây khô héo. Chương 8. Sự tỉnh thức trong từng phút giây và bài học về ngọn đèn. Chúng ta cùng bước sang lời dạy thứ 8, một trong những cốt tủy của đạo Phật. Đó chính là sự tỉnh thức, hay còn gọi là chánh niệm. Phật dạy rằng, đừng tìm về quá khứ, đừng tưởng tới tương lai. Quá khứ đã không còn, tương lai thì chưa tới. Hãy sống trọn vẹn trong giây phút hiện tại. Đa số chúng ta thức dậy, nhưng tâm trí lại không ở hiện tại. Thân ta đang ở trong căn phòng, nhưng tâm ta đã bay đến công ty, đã lo lắng về buổi họp chiều nay, hoặc đã dằn vặt về một sự cố của tối hôm qua. Chính sự phân tán này làm cho chúng ta mất đi năng lượng và cảm thấy mệt mỏi ngay khi ngày mới vừa bắt đầu. Hãy tưởng tượng bạn đang cầm một ngọn đèn dầu đi trong đêm tối. Nếu bạn cứ mãi nhìn về phía xa xăm hoặc ngoái đầu lại phía sau, bạn sẽ rất dễ bị vấp ngã bởi những chướng ngại vật ngay dưới chân mình. Ngọn đèn chỉ tỏa sáng rõ nhất ở nơi nó đang đứng. Sự tỉnh thức cũng giống như ngọn đèn ấy. Có một câu chuyện kể về một vị đệ tử hỏi sư phụ rằng: "Thưa thầy, thầy tu hành bao nhiêu năm qua, thầy có bí quyết gì đặc biệt không?" Sư phụ đáp rằng: "Bí quyết của ta rất đơn giản. Khi ta ăn cơm, ta biết ta đang ăn cơm. Khi ta gánh nước, ta biết ta đang gánh nước. Và khi ta đi ngủ, ta biết ta đang đi ngủ." Người đệ tử ngạc nhiên nói: "Thưa thầy, ai mà chẳng làm như vậy? Có gì là đặc biệt đâu ạ?" Sư phụ mỉm cười nói: "Không đâu con. Khi người thế gian ăn cơm, họ còn mãi lo tính toán công việc. Khi họ gánh nước, họ lại mãi nghĩ đến chuyện thắng thua. Khi họ ngủ, họ lại mộng mị về những điều tham cậu. Họ không thực sự hiện diện trong những việc họ làm." Thực hành tỉnh thức vào buổi sáng không phải là điều gì quá cao siêu. Đó là khi bạn đánh răng, bạn cảm nhận được dòng nước mát và mùi thơm của kem đánh răng. Khi bạn uống một chén trà, bạn cảm nhận được hơi ấm lan tỏa trong lòng bàn tay và vị đắng ngọt nơi đầu lưỡi. Khi bạn bước đi, hãy cảm nhận sự tiếp xúc của bàn chân với mặt đất. Khi bạn làm được điều này, bạn đang cắt đứt những sợi dây xích của lo âu và sợ hãi. Sự tỉnh thức giúp bạn làm chủ được tâm trí, không để những cảm xúc tiêu cực lôi kéo. Một ngày mới bắt đầu bằng sự tỉnh thức sẽ là một ngày đầy sáng tạo và hiệu quả, vì bạn có sự tập trung tuyệt đối vào những gì mình đang làm. Hãy nhớ rằng, hạnh phúc không phải là một đích đến ở tương lai, mà hạnh phúc chính là hành trình bạn đang đi trong sự tỉnh giác từng giây, từng phút. Khi bạn có mặt cho chính mình, bạn sẽ có mặt cho cả thế giới, và sự bình an từ sâu thẳm bên trong bạn sẽ lan tỏa đến mọi người xung quanh như hương thơm của loại hoa quý. Chương 9. Tình yêu thương vô điều kiện và câu chuyện về đóa hoa sen trong bùn lầy. Chào đạo hữu thân mến. Khi mặt trời bắt đầu ngả bóng về chiều, sưởi ấm vạn vật bằng thứ ánh sáng vàng óng ả, chúng ta hãy cùng nhau bước vào lời dạy thứ 9 của Đức Thế Tôn. Một lời dạy là cốt tủy của mọi tôn giáo và là sợi dây kết nối mọi trái tim. Đó chính là lòng từ bi hay tình yêu thương vô điều kiện. Phật dạy rằng, hận thù không bao giờ diệt được hận thù, chỉ có tình yêu thương mới diệt được hận thù. Đó là định luật ngàn thu. Buổi sáng thức dậy, nếu bạn mang theo sự đố kỵ, lòng ganh ghét hay ý muốn trả đũa ai đó,
bạn đang tự uống thuốc độc và hy vọng người khác sẽ chết. Tâm hồn bạn sẽ trở nên chật hẹp, u tối và đầy rẫy những thương tổn. Nhưng khi bạn mở lòng mình ra để yêu thương tất cả chúng sinh, từ người thân yêu đến kẻ xa lạ, thậm chí là cả những người từng làm tổn thương bạn, bạn sẽ thấy một sức mạnh vô biên tuôn chảy trong huyết quản. Để thấu hiểu sức mạnh của lòng từ bi, xin mời bạn lắng nghe câu chuyện về đóa hoa sen và vũng bùn lầy. Ở một ngôi làng nọ, có một người đàn ông luôn sống trong sự oán hận vì tuổi thơ bị bỏ rơi và lớn lên trong sự hắt hủi của người đời. Trái tim anh ta chai sạn như đá, ánh mắt luôn đầy tia lửa giận dữ. Một hôm, anh ta tìm đến một thiền sư và hỏi rằng: tại sao thế gian này lại bất công với tôi như vậy? Tại sao tôi phải yêu thương những kẻ đã chà đạp lên mình? Thiền sư không trả lời. Ngài dẫn anh ta ra một đầm sen giữa mùa hạ. Ngài chỉ vào đóa sen trắng tinh khôi đang vươn cao, tỏa hương thơm ngào ngạt và hỏi: con có thấy đóa sen kia đẹp không? Người đàn ông gật đầu. Thiền sư lại hỏi: vậy con có thấy vũng bùn đen hôi hám dưới gốc sen kia không? Người đàn ông lại gật đầu. Thiền sư ôn tồn bảo: này con, đóa sen không bao giờ oán hận vũng bùn. Ngược lại, nó dùng chính chất dinh dưỡng từ vũng bùn ấy để nuôi lớn bản thân, để chắt lọc ra những gì tinh túy nhất và hóa thân thành hương thơm sắc đẹp cho đời. Nếu không có bùn đen, sen không thể nở. Nếu con không có những nỗi đau, con không bao giờ hiểu được giá trị của sự bao dung. Tình yêu thương không phải là sự yếu đuối, mà là sự dũng cảm nhất của một con người. Thực hành yêu thương vào buổi sáng bắt đầu bằng việc cầu nguyện cho tất cả mọi người được bình an. Khi bạn đi làm và thấy một người lạ, hãy thầm chúc cho họ một ngày may mắn. Khi bạn gặp người đồng nghiệp từng nói xấu mình, hãy mỉm cười và cầu mong cho tâm hồn họ được nhẹ nhàng hơn. Tình yêu thương giống như ánh nắng mặt trời, nó chiếu rọi vào cả hoa thơm lẫn cỏ dại, nó sưởi ấm cả người thiện lẫn kẻ ác mà không hề phân biệt. Khi bạn sống với lòng từ bi, bạn sẽ không còn kẻ thù, vì trong mắt bạn chỉ còn những người đang đau khổ cần được thấu hiểu. Sức mạnh này sẽ tạo ra một lá chắn bảo vệ bạn khỏi mọi năng lượng tiêu cực, giúp vận mệnh của bạn thay đổi một cách kỳ diệu. Một người biết yêu thương vạn vật là người giàu có nhất thế gian, vì họ luôn có sự bình an trong tâm hồn, thứ mà vàng bạc không bao giờ mua được. Hãy để trái tim bạn nở hoa như đóa sen kia, dùng những nỗi đau của quá khứ làm chất liệu để tỏa hương thơm của sự tha thứ và lòng trắc ẩn ngay trong buổi sáng hôm nay. Chúng ta cùng đi đến lời dạy cuối cùng, lời dạy sâu sắc nhất để đạt đến sự giải thoát hoàn toàn khỏi mọi khổ đau. Đó chính là thấu hiểu sự vô thường. Phật dạy rằng mọi sự trên đời này đều là huyễn mộng. Có sinh thì có diệt, có tụ thì có tan. Không có gì là vĩnh cửu ngoài quy luật của sự thay đổi. Nhiều người khi nghe về vô thường thường cảm thấy sợ hãi hoặc buồn bã vì họ nghĩ rằng vô thường là sự mất mát. Nhưng thưa quý vị, chính vô thường mới là điều tuyệt vời nhất của cuộc sống. Nhờ vô thường mà một hạt giống mới có thể trở thành cái cây. Nhờ vô thường mà một đứa trẻ mới có thể lớn lên. Và nhờ vô thường mà nỗi đau hôm nay chắc chắn sẽ qua đi để nhường chỗ cho niềm vui ngày mai. Hãy tưởng tượng bạn đang đứng trước biển cả vào lúc hoàng hôn. Bạn thấy những con sóng vỗ vào bờ rồi lại tan biến vào đại dương. Con sóng sau xô con sóng trước, không bao giờ ngừng lại. Nếu con sóng cứ đứng yên một chỗ, biển sẽ trở thành hồ nước chết. Cuộc đời chúng ta cũng vậy. Mỗi hơi thở, mỗi cảm xúc, mỗi sự kiện đều là một con sóng trong dòng sông vô thường. Có một câu chuyện kể về một vị vua giàu sang muốn tìm một câu nói có thể giúp mình giữ được sự thăng bằng trong mọi hoàn cảnh. Các bậc thông thái đã dâng lên ngài một chiếc nhẫn khắc dòng chữ: điều này rồi cũng sẽ qua đi. Khi nhà vua chiến thắng và đắm chìm trong vinh quang, ông nhìn vào chiếc nhẫn và tự nhắc mình không được kiêu ngạo vì vinh quang này rồi cũng sẽ qua đi. Khi nhà vua thất trận, bị kẻ thù truy đuổi và rơi vào tuyệt vọng,
Ông nhìn vào chiếc nhẫn và mỉm cười vì biết rằng nỗi khổ này rồi cũng sẽ qua đi. Thấu hiểu vô thường vào buổi sáng giúp chúng ta sống trọn vẹn hơn bao giờ hết. Khi bạn biết rằng người thân bên cạnh mình không thể ở mãi với mình, bạn sẽ trân trọng từng phút giây được nhìn thấy họ, được nói lời yêu thương với họ. Khi bạn biết rằng tài sản và địa vị chỉ là những thứ tạm bợ, bạn sẽ không còn bất chấp tất cả để tranh giành hay đau khổ khi mất đi. Sự vô thường dạy chúng ta cách sống tùy duyên mà bất biến, nghĩa là giữa dòng đời biến động không ngừng, tâm ta vẫn giữ được một hòn đảo tĩnh lặng của sự tự tại. Đừng bám víu vào những gì không thuộc về mình, cũng đừng lo sợ về những gì chưa đến. Hãy sống như một dòng sông cứ mãi miết chảy về phía biển lớn, vượt qua mọi gành đá với một tâm thế thản nhiên. Khi bạn chấp nhận sự vô thường, bạn sẽ không còn sợ hãi cái chết, cũng không còn phiền lụy vì cái sống. Bạn sẽ thấy mình hòa nhập vào vũ trụ bao la, nơi mà sự sinh diệt chỉ là những nhịp đập tự nhiên của sự sống. Đó chính là đỉnh cao của trí tuệ, là chìa khóa mở ra cánh cửa tịnh độ ngay tại nhân gian này. Quý vị thiện hữu thân mến, hành trình cùng nhau lắng động trong những lời dạy vang ngọc của Đức Thế Tôn đến đây đã viên mãn. Tôi tin rằng ngay lúc này, tâm hồn quý vị đã trở nên thanh tịnh hơn, nhẹ nhàng hơn và sáng suốt hơn bao giờ hết. Những lời dạy này không phải chỉ để chúng ta lắng nghe rồi để đó, mà là để mỗi người mang theo làm hành trang cho từng bước chân trên vạn nẻo đường đời. Hãy biến trí tuệ của bậc giác ngộ thành hơi thở, thành nụ cười và thành những hành động tử tế trao đi mỗi ngày. Trước khi khép lại không gian tĩnh lặng này, xin quý vị hãy cùng tôi thực hiện một hành động nhỏ nhưng mang lại phước báu lớn lao. Nếu quý vị cảm thấy những lời chia sẻ này thực sự mang lại lợi lạc và chạm đến trái tim, xin hãy ấn nút like và để lại bình luận Nam Mô A Di Đà Phật hoặc một lời cầu chúc bình an cho tất cả chúng sinh. Hành động này của quý vị không chỉ là sự khích lệ cho chúng con, mà còn là cách quý vị đang thực hành hạnh bố thí pháp, lan tỏa ánh sáng giác ngộ đến với những người đang cần sự an ủi giữa bão giông cuộc đời. Một lượt chia sẻ của quý vị có thể là nhân duyên cứu rỗi một tâm hồn đang tuyệt vọng. Một nút đăng ký kênh sẽ giúp quý vị luôn được tưới tẩm hạt giống thiện lành qua những bài học quý giá tiếp theo. Chúng ta hãy cùng nhau xây dựng một cộng đồng của tình thương và sự tỉnh thức. Nguyện cầu cho công đức nghe pháp này sẽ giúp quý vị và gia quyến luôn được sống trong hào quang che chở của chư Phật, chư Bồ Tát. Nguyện cho thế giới hòa bình, vạn vật đồng an lạc, nhà nhà ấm no hạnh phúc. Chúc quý vị một ngày mới tràn đầy năng lượng thiện lành, mọi việc hanh thông và thân tâm thường tự tại. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những hành trình tỉnh thức tiếp theo trên kênh của chúng ta. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.